Vâng, thưa các bạn, Thanh Long xin diễn đọc chương thứ hai thời kỳ Phật Di Lặc ra đời. Xin các bạn đăng ký và rung chuông để chờ xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa. Chương thứ hai, Phật giáo. Thời kỳ Phật Di Lặc ra đời. Vấn đề tận thế trong các kinh Phật cơ hồ không có đề cập đến, mà chỉ thường nói đến định luật thành trụ hội không của vũ trụ. Vạn hữu là nhiều. Song khi kinh Phật có cho biết rằng ở khoảng đời hiền kiếp có 5 vị Phật là Câu Lưu Tôn Phật, Câu Na Hàm Phật, Ca Diếp Phật, Thích Ca Mâu Ni Phật và A Di Đà Phật. Cứ theo lời Phật Thích Ca mách trước trong kinh thì sau này vào đời mạt Pháp sẽ có Phật Di Lặc ra đời, là một vị Phật thứ 5 trong huyền kiếp để nối ngôi Phật Thích Ca để giáo hóa chúng sanh. Chừng nào Phật Di Lặc ra đời, đó là một câu hỏi mà đến nay chưa thấy kinh nào định rõ ngày giờ. Nhưng chiếu theo nhiều kinh điển đã có trong đạo Phật để mà xét đoán, thì lúc Phật Thích Ca còn đương tiền thuyết pháp, cho đến sau khi nhập diệt tới nay chia ra làm 3 thời kỳ là chánh pháp, tượng pháp và mạt pháp. Thời kỳ chánh pháp là Đức Phật còn tại tiền thuyết pháp, các đồ chúng rất tinh tấn hành y Phật pháp, còn nên Phật phần đông được ấm chứng Phật quả. Thời kỳ này phóng được 500 năm sau khi Phật nhập Niết Bàn. Thời kỳ tượng pháp là thời kỳ sau khi Phật nhập diệt 500 năm. Có các vị tổ được truyền y bác, thỉnh thoảng nói nhau mà xiển dương Phật pháp, còn đồ chúng nhờ đó mà tu hành đắc quả có nhiều, song không bằng thời chánh pháp. Thời kỳ này dai dẳng 1000 năm. Thời kỳ mạt pháp là thời kỳ sau 1000 năm của thời tượng pháp. Phật pháp suy vi, đồ chúng lãng mất chánh tín, quay lại tà tưởng mà chia sẻ nhau ra từng khối, rồi mạnh ai nấy lo tranh danh đoạt lợi, bỏ luống Phật pháp. Cho nên ít người được chứng quả thời kỳ này kéo dài cả 1000 năm. Như thế, nếu chiếu theo Phật lịch năm nay là 2565 năm, thì đây là lúc Phật Di Lặc giáng sinh. Nhưng mà hầu hết giới tu hành muốn biết khi Phật Di Lặc ra đời là Hội Long Hoa, người vẫn còn giữ nguyên trạng thái hay là có cuộc biến thiên. Cứ theo kinh điển thì mỗi khi có một vị Phật ra đời là có mở hội hóa độ cho Đức Nhiên Đăng của Phật, có lập Liên Trì hội Đức Thích Ca thì mở hội Linh Sơn Đế Cu hội, Bậc La Hán và Bồ Tát. Đến khi Di Lặc cũng thế, hội của Ngài sẽ lấy tên là Hội Long Hoa, bởi Ngài ngồi dưới cội cây Long Hoa mà đắc đạo. Chính vì đó là hội của Ngài sẽ lấy tên là Hội Long Hoa. Mặc dầu trong kinh Phật không nói đến tận thế, nhưng biết rằng sau này Phật Di Lặc ra đời, nối ngôi Phật Thích Ca, lập ra Hội Long Hoa, hóa độ chúng sanh vào quốc độ của Phật Di Lặc, vô cùng trang nghiêm, khác hẳn cõi Diêm Phù Đề, tức là quả địa cầu của chúng ta đang ở, không khỏi khiến nhiều người phải tự hỏi. Cõi Diêm Phù Đề đã thành quốc độ của Phật Di Lặc
bằng cách nào, nếu không khỏi là một cuộc tận thế, hay là cuộc thay đổi địa hình, hay xê dịch vị trí của quả địa cầu. Trong khi Di Lặc Phật cho biết rằng sau này Phật Di Lặc hạ sanh lấy niên hiệu là Từ Thị, quốc độ của Ngài là một quốc độ vô cùng trang nghiêm, lâu đài đều làm bằng bảy báu, đâu đâu cũng có ao trong, có đủ thứ hoa thơm, mặt đất thì bằng phẳng, chẳng có gai góc, chỉ mọc toàn cỏ nhuyễn xanh. Người đi cũng như đi trên thảm. Người sanh vào cõi này đều là người có duyên lành, sống một đời vô cùng an lạc, không đau khổ, bệnh tật, phiền não. Thân hình thì đầy đủ ôi nghi, đẹp đẽ, sống lâu đến 10.000 tuổi, có đủ các thứ mỹ vị ngon lành. Còn mặt thì khỏi cần phải dệt, vì có thứ cây xanh ra quần áo. Đến khi hết số phận thì vào rừng dành cho người đến đó nằm an nghỉ. Hứa Sử truyện trong đoạn nói Hứa Sử bị bắt làm xuống Diêm Vương có nói đến sự chuyển biến này bằng mấy câu thơ sau. Rồi đây trở lại dương trần, rằng ta nhắn bảo nhân dân trên đời, từ khi sắp xuống khốn nạn, đến sau hội kiếp tiêu tan đất trời. Sau Di Lặc Phật ra đời, ba tràng thuyết pháp độ người thiện căn, phước duyên thọ mạng bội tăng, lâm hoa sanh hóa mặc ăn lo gì. Những quan điểm này được xác nhận trong Sấm Kinh Cao Đài Giáo của Phật giáo phái Phật Thầy Tây An. Vâng, đó là bên chương Phật giáo. Còn đây tiếp chương thứ 3 là Cao Đài Giáo. Với Cao Đài Giáo thì danh từ tận thế và hội Long Hoa không còn xa lạ nữa. Trong quyển Đại Thừa Chân Giáo, danh từ này được nhắc nhở đến luôn. Sở dĩ các đấng thiên liêng xuống cơ mở đạo cũng chẳng qua là báo trước cho người trần biết cơ tận diệt đã hầu kề và hội Long Hoa sắp mở, để thức tỉnh người đời trở về con đường đạo đức cho kịp hội Long Hoa. Bởi thế, trong bài thánh tựa của bài đầu của quyển Đại Thừa Chân Giáo, lời kêu tha thiết trước nhất là lời minh chân đạo thời kỳ mạt kiếp, thức tỉnh đời cho kịp Long Hoa. Luôn luôn danh từ tận thế thời kỳ mạt kiếp được nhắc đến dưới đây. Chúng tôi xin trích một vài đoạn. Gần tận thế ngôi hai ra mặt, đặng toan phương dìu dắt chúng sanh, chỉ đường cội phước nguồn lành, giấc mê tỉnh ngộ tu hành siêu thăng. Cuộc tang thương dữ dằn trước đó mà nào ai có rõ chi đâu. Rồi đây chúng chịu thảm sầu, không nương đạo đức khó hầu tránh tay. Nạn khổ cuộc tương lai dữ dội, nhân vật đồng chẳng đổi tiêu tan. Có ai thấu mấy hành tàn, dinh bư tiêu tưởng rõ ràng không sai. Và cơ tận diệt được các đấng thiên liêng cho biết đã gần kề như đoạn thơ sau. Nguồn đạo đức thâm vi nhiệm lý, bổn chân truyền lập chí tìm ra. Mấy hư dinh chẳng có bao xa, nguồn tận diệt bày ra trước mắt. Cuộc xáo trộn Đông Tây Nam Bắc, nạn chiến tranh, đạo tặc đầy dãy tràn. Ôi muôn nhà trăm họ lầm than, chịu khốn khổ tai nạn thảm thiết. Đạo ra đời là đời tận diệt, nên Phật tiên
cho biết mà tu. Người thế thường chẳng những hèn ngu, cắm cổ chết trong ngục tù tội lỗi. Xem đó đủ thấy vấn đề tận thế được Cao Đài giáo xác nhận, và ngày tận diệt cũng báo nguy là chẳng còn xa. Nhưng quyết định thời kỳ nào thì không thấy nói đến. Xin các bạn muốn biết thêm về Cao Đài giáo, hãy xem sấm trạng trình về đại chiến thứ 3. Vâng, chương thứ 4 nói về Phật giáo, phái Phật Thầy Tây An. Xem quyển 2 có viết về phái Phật Thầy Tây An và nhà bác học Hồ Hữu Tường. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long xin diễn đọc phần 1, sẽ đến phần 2 Phật Thầy Tây An và nhà bác học Hồ Hữu Tường. Xin các bạn đăng ký và rung chuông đón xem tập tiếp theo Phật giáo Hòa Hảo, Đức Hình Giáo Chủ. Vâng, thưa các bạn, đây là quyển Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Nhà xuất bản Tân Sanh, 12 Bùi Viện, Sài Gòn. Thì thưa các bạn, vì cái viễn sao lưu nó cũng quá lâu, quá cũ và chữ nó cũng có nhòe, nên Thanh Long cũng cố gắng đọc đi đọc lại, nhưng mà cũng có phần nó hơi còn thiếu sót. Thanh Long không thêm bớt chữ nào. Vâng, thì xin các bạn hãy dung lòng lượng thứ, và cuối video xin các bạn đăng ký, rung chuông để xem chuyện dài tập của Tận Thế và Hội Long Hoa. Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều thành công trong cuộc sống. Đắk Lắk, ngày 3 tháng 10 năm 2021. Người diễn đọc Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn các bạn.